Chúng ta đã nói về cách vector hóa giúp bạn tăng tốc mã của mình một cách đáng kể. Trong video này, chúng ta sẽ nói về cách bạn có thể vector hóa việc triển khai hồi quy logistics để bạn có thể xử lý toàn bộ tập huấn luyện, nghĩa là thực hiện một lần lặp duy nhất của gradient descent đối với toàn bộ tập huấn luyện mà không cần sử dụng dù chỉ một vòng lặp for rõ ràng. Tôi rất hào hứng với kỹ thuật này, và khi chúng ta nói về mạng neuron sau này mà không cần sử dụng dù chỉ một vòng lặp for rõ ràng, hãy bắt đầu nào. Trước tiên, hãy xem xét bước chuyển về phía trước của hồi quy logistics. Vì vậy, nếu bạn có M ví dụ huấn luyện, thì để đưa ra dự đoán về ví dụ đầu tiên, bạn cần tính toán điều đó, phải không? Tính Z bằng công thức quen thuộc này, sau đó tính toán kích hoạt. Hãy tính Y mũ ở ví dụ đầu tiên. Sau đó, để đưa ra dự đoán về ví dụ huấn luyện thứ hai, bạn cần tính toán điều đó. Sau đó, để đưa ra dự đoán về ví dụ thứ ba, bạn cần tính toán điều đó, và cứ tiếp tục như vậy. Và bạn có thể cần phải làm điều này M lần nếu bạn có M ví dụ huấn luyện. Vì vậy, hóa ra là để thực hiện bước chuyển về phía trước, đó là tính toán những dự đoán này trên tất cả M ví dụ huấn luyện. Có một cách để làm như vậy mà không cần một vòng lặp for rõ ràng. Hãy xem cách bạn có thể làm điều đó. Đầu tiên, hãy nhớ rằng chúng ta đã định nghĩa ma trận X viết hoa là các đầu vào huấn luyện của bạn. Bạn biết đấy, được xếp chồng lên nhau trong các cột khác nhau như thế này, phải không? Vì vậy, đây là một ma trận có kích thước nx nhân m. Vì vậy, tôi đang viết điều này dưới dạng hình dạng Python NumPy, nhưng điều này chỉ có nghĩa là bạn biết đấy, X là một ma trận có chiều nx nhân m. Bây giờ, điều đầu tiên tôi muốn làm là chỉ ra cách bạn có thể tính Z1, Z2, Z3 và cứ tiếp tục như vậy, tất cả trong một bước. Thực tế, với một dòng mã. Vì vậy, tôi sẽ xây dựng một ma trận 1 nhân M. Đây thực sự là một vector hàng, nơi tôi sẽ tính Z1, Z2 và cứ tiếp tục như vậy cho đến Zm, tất cả cùng một lúc. Hóa ra điều này có thể được biểu diễn bằng vector chuyển vị, ma trận X viết hoa, cộng với, và sau đó là vector này, EAB, và cứ tiếp tục như vậy, B, trong đó thứ này, EAB, B này là 1 nhân M, vector hoặc ma trận 1 nhân M, hoặc đó là một vector hàng M chiều. Vì vậy, tùy thuộc vào mức độ quen thuộc của bạn với phép nhân ma trận, bạn có thể thấy rằng với kép chuyển vị x1, x2 và cứ tiếp tục như vậy. Thông qua xm, với kép chuyển vị đó sẽ là một vector hàng, phải không? Vì vậy, với kép chuyển vị này sẽ là một vector hàng như thế. Và vì vậy, số hạng đầu tiên này sẽ đánh giá thành với kép chuyển vị x1, với kép chuyển vị x2, và cứ tiếp tục như vậy, với kép chuyển vị xm. Và sau đó khi bạn thêm số hạng thứ hai này, b, và cứ tiếp tục như vậy, cuối cùng bạn sẽ thêm b vào mỗi phần tử. Vì vậy, cuối cùng bạn có một vector 1 nhân m khác, trong đó là phần tử đầu tiên, đó là phần tử thứ hai, và cứ tiếp tục như vậy, và đó là phần tử thứ n. Và nếu bạn tham khảo các định nghĩa ở trên, phần tử đầu tiên này chính xác là định nghĩa của Z1, phần tử thứ hai chính xác là định nghĩa của Z2, và cứ tiếp tục như vậy. Vì vậy, giống như x là những gì bạn thu được khi bạn lấy các ví dụ huấn luyện của mình và xếp chúng cạnh nhau, xếp chúng theo chiều ngang. Tôi sẽ định nghĩa Z viết hoa là cái này, nơi bạn lấy các Z viết thường và xếp chúng theo chiều ngang. Okay, so when you stack the lowercase x's corresponding to different training examples horizontally, you get this variable capital X. In the same way, when you take these lowercase z variables and stack them horizontally, you get this variable, which I'm going to know via capital Z. And it turns out that in order to implement this, the numpy command is capital Z equals np. Vì vậy, khi bạn xếp các x viết thường tương ứng với các ví dụ huấn luyện khác nhau theo chiều ngang, bạn sẽ nhận được biến x viết hoa này. Theo cách tương tự, khi bạn lấy các biến z viết thường này và xếp chúng theo chiều ngang, bạn sẽ nhận được biến này, mà tôi sẽ ký hiệu bằng z viết hoa.
Và hóa ra là để thực hiện điều này, lệnh numpy là z viết hoa bằng np.w.t đó là w chuyển vị x và sau đó cộng với b. Bây giờ có một điểm tế nhị trong Python. Đó là ở đây b là một số hàng hoặc nếu bạn muốn nói ma trận 1 nhân 1, thì nó chỉ là một số thực thông thường. Nhưng khi bạn thêm vector này vào số thực này, Python sẽ tự động lấy số thực b này và mở rộng nó ra thành vector hàng 1 nhân m này. Vì vậy, trong trường hợp thao tác này có vẻ hơi bí ẩn, điều này được gọi là broadcasting trong Python. Và bạn không cần phải lo lắng về nó bây giờ, chúng ta sẽ nói về nó nhiều hơn trong video tiếp theo. Nhưng điều quan trọng là chỉ với một dòng mã. Với dòng mã này, bạn có thể tính toán z viết hoa. Và z viết hoa sẽ là một ma trận 1 nhân m chứa tất cả các z viết thường, z1 viết thường đến zm viết thường. Vậy đó là z, còn những giá trị này, bạn biết đấy, a phải không? Điều chúng ta muốn làm tiếp theo là tìm cách tính A1, A2 và cứ tiếp tục như vậy cho đến AM tất cả cùng một lúc. Và giống như việc xếp chồng các x viết thường dẫn đến x viết hoa, và xếp chồng có nghĩa là xếp chồng theo chiều ngang, các z viết thường dẫn đến z viết hoa. Việc xếp chồng các A viết thường sẽ dẫn đến một biến mới mà chúng ta sẽ định nghĩa là A viết hoa. Và trong bài tập lập trình, bạn sẽ thấy cách triển khai hàm sigmoid có giá trị vector để hàm sigmoid nhập z viết hoa này làm biến và xuất ra A viết hoa một cách rất hiệu quả. Vì vậy, bạn sẽ thấy chi tiết về điều đó trong bài tập lập trình. Vì vậy, để tóm tắt lại, những gì chúng ta đã thấy trên slide này là thay vì cần phải lặp qua M ví dụ huấn luyện để tính Z viết thường và A viết thường một cách riêng lẻ, bạn có thể triển khai một dòng mã này để tính tất cả các Z cùng một lúc, và sau đó là một dòng mã này với việc triển khai thích hợp của sigma viết thường để tính tất cả các A viết thường cùng một lúc. Vì vậy, đây là cách bạn triển khai một cách vector hóa của truyền về phía trước cho tất cả M ví dụ huấn luyện cùng một lúc. Vì vậy, để tóm tắt, bạn vừa thấy cách bạn có thể sử dụng vector hóa để tính toán rất hiệu quả tất cả các kích hoạt, tất cả các A viết thường cùng một lúc. Tiếp theo, hóa ra bạn cũng có thể sử dụng vector hóa để tính toán rất hiệu quả quá trình truyền ngược để tính toán các gradient. Hãy xem cách bạn có thể làm điều đó trong video tiếp theo.